Chuyến dã ngoại cuối tuần, khám phá sự tĩnh lặng và hoang sơ tại khu du lịch suối Thanh Long, núi Cấm, An Giang, Việt Nam. Nằm giữa vùng đất hiền hòa và thiên nhiên tươi đẹp của An Giang, khu du lịch suối Thanh Long, núi Cấm đem đến cho du khách trải nghiệm một không gian yên bình và hòa mình vào sự hài hòa của thiên nhiên hoang sơ. Vẻ đẹp độc đáo của suối Thanh Long, một dòng suối trong xanh, nhẹ nhàng chảy qua những vách đá, tạo nên những dòng nước êm đềm. Cảnh quan tại đây vô cùng đa dạng với những thác nước nhỏ, hồ nước xanh biếc và rừng xanh mát. Du khách có thể dạo bước dọc theo bờ suối, hòa mình vào thiên nhiên hoang sơ, thư giãn và thưởng ngoạn vẻ đẹp tĩnh lặng của suối Thanh Long. Sự huyền bí của núi Cấm, với vẻ đẹp ngoạn mục, nằm gần suối Thanh Long, mang trong mình bí ẩn và huyền bí. Đây là nơi để những tín đồ yêu thiên nhiên có thể leo núi, khám phá các hầm đá, hang động và thưởng thức toàn cảnh tuyệt vời từ đỉnh núi. Hoạt động trải nghiệm độc đáo, du lịch đến đây không chỉ là nơi để khám phá thiên nhiên mà còn có các hoạt động giải trí và vui chơi dân dã như cắm trại, leo núi, tắm suối và thăm các điểm du lịch tâm linh đặc biệt khác. Du khách có thể tận hưởng không khí trong lành, thư giãn và tìm kiếm sự kết nối với tự nhiên. Gợi ý cho hành trình du lịch nơi này, thời gian thích hợp, đây là điểm đến lý tưởng quanh năm, nhưng thời gian từ tháng 11 đến tháng 3 được coi là thời điểm tuyệt vời để trải nghiệm. Chuẩn bị trang phục phù hợp, đặc biệt là khi tham gia hoạt động ngoài trời như leo núi, tắm suối và mang theo đồ dùng cá nhân cần thiết. Du lịch suối Thanh Long núi Cấm mang đến một hành trình khám phá tuyệt vời, kết hợp giữa sự huyền bí của núi rừng và vẻ đẹp tĩnh lặng của suối nước, là nơi lý tưởng cho những ai muốn tìm kiếm sự bình yên và kỷ niệm đáng nhớ. Sau đây là một số video clip và hình ảnh kỷ niệm được ghi nhận trong chuyến dã ngoại cuối tuần.
Đến đây chúng tôi xin kết thúc hành trình dã ngoại cuối tuần đầy thú vị. Xin chào và hẹn gặp lại nhé!